Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm bánh hoa anh đào và bánh hoa mai. Thì video bánh hoa anh đào đó Diễm có chia sẻ rồi, nhưng mà Diễm làm lại thêm cái phần nhân đậu xanh sầu riêng. Diễm thấy rất là ngon, thì mình thích ha. Nhân đậu đỏ thì nó bùi, còn nhân đậu xanh sầu riêng vừa mềm vừa dẻo, thơm, ngon lắm luôn. Cách làm cũng đơn giản nữa. Bây giờ mình cùng vào bếp làm hai món bánh này với Diễm nha. Về nhân đậu đỏ thì Diễm có video riêng chia sẻ cách làm, Diễm để cái link ở phần miêu tả video. Cái lượng nhân đậu đỏ này thì mình sẽ chia ra làm 20 phần bằng nhau và mỗi phần là 25g. Về nhân của bánh này thì mình có thể làm từ hôm trước cho nó tiện ha. Nhân đậu đỏ này thì nó phù hợp với lại bánh hoa anh đào, còn nếu mà mình muốn làm bánh hoa mai thì mình làm cái nhân sầu riêng đậu xanh, Diễm chia sẻ sau đây, rất là ngon. Thì Diễm có 200g sầu riêng, cái này là sầu riêng đông đá ha, mình nên để ra cho nó tan như vậy. Tiếp theo mình cho vào 60g đường. Mình trộn đường và sầu riêng cho nó đều với nhau và mình sẽ bắt lên bếp để mình xên cái phần nhân sầu riêng này. Bật bếp lên thì mình sẽ để cái lửa trung bình ha, hoặc là mình cũng có thể để lửa lớn. Khi mình thấy mà sầu riêng nó sôi lên thì mình hạ xuống lửa trung bình. Mình sẽ đảo thật là đều tay cho cái lượng nước ở trong sầu riêng nó cạn bớt, thì cái nhân mình sẽ giữ được lâu và nó dẻo, nó thơm hơn. Thì thời gian khoảng 5 phút khi mà mình thấy nó tróc khỏi chảo như vậy và nó chuyển sang cái màu trong thì mình nhắc khỏi bếp. Diễm sẽ cho sầu riêng này ra một cái chén để mình dùng cái chảo này đó mình xên cái nhân đậu xanh. Về nhân đậu xanh thì Diễm có ở đây là 100g đậu xanh Diễm đã nấu chín. Cái cách nấu thì Diễm để cái link ở phần miêu tả video. Mình sẽ nấu 100g đậu xanh với 1/3 muỗng cà phê muối và 400ml nước. Đậu xanh mình không cần ngâm, mình nấu nhiều nước như vậy thì nó cũng đã rất là mềm. Diễm cho vào 60g sữa đặc có đường. Mình cho sữa đặc có đường vào giúp cho cái nhân nó thơm, nó béo hơn. Dầu thì Diễm cho 36g, mình sử dụng dầu dừa hay dầu ăn bình thường đều được. Diễm có thêm 10g tinh bột bắp, nếu không có thì mình sử dụng tinh bột năng hay tinh bột khoai tây đều được. Mình cho thêm vào 30ml nước và mình khuấy cho bột nó hòa đều với cái phần nước này. Sau đó mình sẽ cho vào trong cái nồi đậu xanh luôn. Cho vào thì mình khuấy đều và mình sẽ mang đi mình xay nhuyễn ha. Mình xay bằng cối xay sinh tố cũng được. Mình xay nhuyễn mịn và nếu mà mình muốn mình có thể rây lại. Diễm thì Diễm thấy không cần thiết. Tại vì xay như vậy thì nó cũng đã rất là nhuyễn rồi. Và lúc mình xào cái phần đậu xanh nó sẽ mềm hơn nữa. Bây giờ mình mang phần nhân này mình xào thì Diễm để lửa trung bình. Và mình đảo thiệt là đều tay theo một chiều. Đảo đều như vậy thì mình xào rất là nhanh. Mình để cái lửa lớn, không cần để cái lửa nhỏ ha. Cái khoảng thời gian là từ 8 tới 10 phút. Khi mà mình thấy đậu xanh bắt đầu nó tạo thành khói như vậy, mình có thể hạ xuống lửa nhỏ hơn tí xíu để tránh cho đậu xanh nó dễ bị cháy ở bên dưới đó. Và mình dùng tay mình sờ thử vào, mình thấy nó không còn dính tay nữa thì mình nhắc khỏi bếp được. Nhưng đậu xanh này thì mình sẽ xào cho nó khô ráo tí xíu, tại vì mình sẽ trộn cái nhân sầu riêng vào nữa đó. Nhắc khỏi bếp thì mình cho liền cái phần nhân sầu riêng vào và mình trộn thật là đều. Khi mà mình trộn vào thì mình thấy cái nhân này nó mềm lắm. Vì vậy mình nên để cho nhân nó thật là nguội rồi mình hãy mang mình vo viên. Diễm nếu mà Diễm làm thì Diễm sẽ làm nhân từ tối hôm trước, sang hôm sau thì Diễm mới pha bột Diễm làm bánh. Mình nên đậy nhân lại như vậy nha, tránh cho mặt nhân nó bị khô. Lượng nhân mình thu được là 500g và mình sẽ chia ra làm 20 phần bằng nhau. Mỗi cái viên nhân là 25g ha. Và lúc mà vo viên này mình nên đeo bao tay, tại vì cái nhân nó mềm và nó hơi dính tay nha. Phần nhân này thì nó sẽ mềm hơn nhân đậu đỏ, thì nó hơi khó tạo hình hơn tí xíu. Nhưng mà khi ăn thì cái nhân nó không có bị khô, Diễm thấy rất là ngon. Bây giờ mình đi làm phần bột bánh. Đầu tiên sẽ là bột nước. Thì mình cân ra 180g bột. Diễm sử dụng bột bánh ha, hoặc là mình không có thì mình sử dụng bột mì số 8. Về lượng nước là 80g, nước ở nhiệt độ phòng, không nóng cũng không lạnh. Diễm cho vào đây 30g đường cát nhuyễn.
Để cho cái nhân nó đậm đà hơn á, mình cho thêm 1 gram muối và mình sẽ khuấy cho đường muối này nó tan trong nước ha. Như vậy lúc mà mình trộn vào bột sẽ dễ dàng hơn. Công thức này mình sẽ sử dụng bơ, lượng bơ là 65 gram, cái này là bơ không có muối. Còn nếu mà mình sử dụng bơ có muối thì mình không cần cho thêm 1 gram muối vào. Bơ thì mình sẽ cho vào trong lò vi sóng khoảng 30 giây để cho nó mềm như vậy. Còn nếu mà nhiệt độ nhà mình nóng thì mình để ở nhiệt độ phòng cho nó mềm cũng được. Mình cho cái nước đường vào, tiếp theo mình cho phần bơ đã mềm vào luôn. Và mình sẽ trộn lên cho thật là đều ha. Mình dùng đũa hoặc là dùng cái đồ trộn bột như Diễm cũng được. Mình trộn cho tới khi mà mình thấy không còn cái lượng nước á. Là bây giờ mình sẽ đeo bao tay vào và mình nhồi bột cho cái khối bột nó kết dính lại. Thì thời gian nhồi bột cũng nhanh lắm á, khoảng từ 3 tới 4 phút à. Lúc đầu thì mình thấy bột nó rất là khó kết dính, nhưng mà mình nhồi khoảng chừng 2 phút là mình thấy cái bột nó sẽ tạo thành khối và cái lượng bột khô nó không còn ở trên thau nữa. Bột lúc này nó sẽ rất là mềm, dẻo và không có mịn nha. Đó là như vậy. Thì mình sẽ bọc bột kín lại và mình để cho bột nghỉ ít nhất là 60 phút. Cái bột này mình cũng có thể nhồi như vậy rồi mình để qua đêm vẫn được nha. Bây giờ mình đi làm phần bột dầu. Ở đây Diễm có 80 gram dầu. Thì tùy cái bột mình sử dụng như thế nào mình nên cho cái lượng dầu này vào bột từ từ. Lượng bột là 150 gram bột bánh hoặc là nếu không có mình sử dụng bột mì đa dụng cũng được. Và mình sẽ cho cái lượng dầu này 1/2 vào trước, mình nhồi. Khi mà mình thấy dầu nó thấm hết vào thì mình cho thêm. Lượng dầu tổng cộng mà Diễm sử dụng là 70 gram ha. Khi mà mình thấy dầu nó thấm hết vào bột thì mình vo thử một cái viên bột nhỏ. Mình thấy nó rất là mềm nhưng mà nó không có bị chảy. Như vậy thì bột nó đạt. Diễm sẽ cho màu. Thì nếu mà mình làm bánh hoa anh đào mình sẽ cho 1/4 muỗng cà phê màu đỏ thực phẩm. Còn nếu mà mình làm bánh hoa mai thì mình cho màu vàng. Màu vàng thì mình nên cho nhiều hơn tí xíu ha. Bột sau khi đã nhồi đều rồi thì mình chia ra làm 20 phần bằng nhau. Mỗi cái viên bột này nó khoảng 11 gram. Và mình lưu ý là mình sẽ lấy màng bọc thực phẩm mình đậy lại, tránh cho bột bị khô. Phần bột nước thì sau khi nghỉ được 60 phút Diễm cũng chia bột ra làm 20 phần bằng nhau. Mỗi phần bột là khoảng 17 gram. Lúc mà mình cắt bột xong mình nên túm cái viên bột lại cho nó tròn thì lúc mà mình bọc cái viên bột dầu bên trong nó dễ dàng hơn. Phần bột nước này mình cũng lấy màng bọc thực phẩm mình đậy lại cho thiệt là kín nha. Và mình lấy cái viên bột mình chia đầu tiên mình sẽ bọc đầu tiên. Ấn cho viên bột nó dẹp ra, vừa đủ để mình để cái viên bột dầu vào thôi nha, đừng có ấn nó to quá. Sau đó thì mình túm lại thôi. Bột này nó rất là mềm dẻo, vì vậy mình cứ kéo nhẹ, sau đó mình túm và mình díp cái mí bột lại. Mình díp cho nó khít lại và cái mí bột này mình sẽ để cho nó nằm ở dưới nha. Lưu ý là lúc nào mình cũng đậy bột lại tránh cho bột nó bị khô. Và mình sẽ lấy cái viên bột mình gói đầu tiên ra mình cán trước. Nếu mà cái mí nó có bung ra thì mình díp lại tí xíu ha. Mình để cái mí nó nằm ở trên, ấn cho nó dẹp và mình cán cho nó dài ra. Đừng cán dài quá thì bột nó cũng dễ bị rách ha. Sau đó mình sẽ cuộn lại. Mình làm hết một lượt 20 miếng bột. Rồi mình lại lấy cái miếng bột mà mình cán đầu tiên ra, mình cán dài thêm một lần nữa. Thì cái mí bột nè, mình để nằm ở trên, ấn cho nó dẹp tí xíu. Rồi mình dùng cái cây cán bột mình cán cho nó dài ra. Diễm lưu ý là không có nên cán dài quá ha, tại vì bột nó mỏng thì nó dễ bị rách đó. Rồi mình cũng cuộn lại. Ở cái khâu này thì mình nên làm nhanh tay nha, tại vì làm lâu quá bột bị khô thì lúc mà mình cán bột nó rất là dễ bị rách. Bây giờ mình đi bọc nhân. Thì miếng bột mình để cái mí nó nằm bên trên, ấn ngay giữa như vậy và mình túm nó lại để cho cái miếng bột nó tròn khi mà mình cán ra mình bọc nhân nó dễ hơn. Dùng tay ấn dẹp và mình cán vừa đủ để bọc cái viên nhân thôi nha. Lúc mà Diễm làm cái video bánh hoa anh đào này là vào mùa hè, vì vậy Diễm thấy bột nó ít khô, nó ít bị rách hơn. Trong khi cái bánh hoa mai mà Diễm làm vào mùa đông này thì cái bột cán nó khô, vì vậy mình phải làm nhanh tay.
Cho viên nhân vào ngay giữa rồi mình túm bột lại thôi, rất là dễ. Cái bột này á, lúc mà mình túm á, thì cái nhân mà nhân đậu đỏ thì nó dễ hơn, tại cái nhân nó chắc á, còn cái nhân mà đậu xanh sầu riêng thì nó mềm, nhưng mà cũng không có khó để túm lại lắm đâu. Sau đó mình sẽ chỉnh viên bột lại cho tròn và mình để cái mí bột nó nằm ở bên dưới nha. Cũng đậy lại cho thiệt là kín như vậy. Rồi mình lấy cái bột mà mình bọc đầu tiên á ra mình tạo hình. Mình sẽ để cái mí bột nó nằm bên dưới và dùng cái lòng bàn tay của mình á, mình ấn cho nó dẹp. Sau đó mình sẽ dùng dao á, mình chia cái bánh ra làm đôi. Rồi tiếp đó mình chia ra làm 3, cho cái bánh này nó có 6 phần, là 6 cái cánh hoa đó. Mình nên dùng cái dao bén nhỏ thì Diễm thấy rất là dễ. Rồi mình dùng cái ngón tay á, mình ấn ngay giữa để mình tạo cái nhụy. Nhẹ nhàng gỡ cái bánh lên. Và mình tiếp tục mình tạo thêm những cái rãnh của cái nhị hoa. Sau đó mình sẽ bóp lại như vậy để cho cái cánh hoa nó đẹp hơn. Nếu mà mình làm với cái nhân đậu xanh sầu riêng, do cái nhân nó mềm dẻo hơn á, thì Diễm thấy cái bông hoa á, nó không có sắc nét bằng là mình làm bằng nhân đậu đỏ. Sau khi tạo hình xong á, thì mình để ở đây và mình đi làm nóng cái lò nướng trước nha. Lò nướng á, thì Diễm sẽ bật 2 lửa trên và dưới, không bật quạt nha. Nhiệt độ là 170 độ C, 338 độ F. Mình sẽ lấy 1 muỗng cà phê bột mì đó. Tiếp theo mình cho vào 1 muỗng cà phê nước và mình khuấy cho bột mì nó hòa đều với nước để mình làm cái nhị hoa. Mình cũng có thể sử dụng trứng để mình làm ha. Trứng thì mình cứ đánh lòng đỏ với lòng trắng ra cho nó đều là được. Cho tí xíu vào ngay giữa. Sau đó Diễm sẽ dùng mè đen á, Diễm rắc thêm vào. Lò nướng đã nóng đủ rồi thì mình mang bánh mình đi nướng liền ha. Mình sẽ đặt cái bánh này ở cái rãnh thứ 2 của lò, từ dưới điếm lên. Và mình sẽ nướng ở cái nhiệt độ là 170 độ C trong khoảng thời gian từ 18 cho tới 20 phút. Khi mà mình thấy cái bột bánh á, nó căng phồng lên, nó chuyển sang cái màu trắng đục mới là được. Mình không nên nướng bánh lâu quá sẽ làm cho cái nhân bị khô, đồng thời cái vỏ bánh á, nó vàng á, thì cái màu nó không còn đẹp. Bánh vừa nướng xong á, thì khi mà mình ăn, cái vỏ bánh nó rất là giòn. Nếu mà mình để sang ngày á, thì cái vỏ bánh nó sẽ mềm hơn. Bánh nhân đậu đỏ này á, nếu mà mình bảo quản ở nhiệt độ phòng, mình cho vào hộp hoặc túi mình đậy kín lại đó, thì để được từ 3 đến 4 ngày. Nếu mà muốn để được lâu hơn thì mình nên cất vào trong tủ đông đá nha. Khi ăn mình lấy mình để cho tan mềm là ngon. Còn về bánh hoa mai á, do mình sử dụng cái phần nhân đậu xanh sầu riêng nó mềm dẻo hơn, vì vậy khi mà bánh mình nướng xong nó không có sắc nét bằng. Nhưng mà mình để 3-4 ngày đó, phần nhân ăn vẫn còn rất là ngon, nó không hề bị khô. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với bánh hoa anh đào và hoa mai. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.